Thường Vũ Kiếp, tập 20, Vị thần đoản mệnh, kỳ 3, Vũ trụ bi thương, 1. Bầu trời đêm tháng 8 quang đãng, những vì sao lấp lánh như kim cương, nhưng lại vô tâm và tĩnh lặng đến lạ kỳ. Chúng mặc nhiên nhìn sinh linh chốn hạ giới rơi rụng, coi cái chết của một con người, mỏng manh như một quần cờ tàn cục, chẳng hề đáng nhắc tới. Dưới gầm trời tịch mịch đó, vạn vật đã chìm sâu vào giấc ngủ. Thế nhưng, Lục Thanh và Tôn Nguyệt Hương vẫn đang ngồi tĩnh tọa giữa vườn hoa. Hai vị đệ tử cùng ngồi song bàn kiết già, hai tay kết ấn thiêng liêng chồng lên nhau trước bụng dưới, nhập tĩnh tuyệt đối, bất động như những pho tượng cổ. Bằng một định lực thẳm sâu, họ quyết tâm thối tỏ cho bằng được chân tướng đằng sau cái chết đầy uẩn khúc và bi thương của Ôn Kiến Quốc. Và rồi, từ trong sình nhập tĩnh vắng lặng, một không gian khác uy nghiêm từ từ hé mở. Lục Thanh ngự trên đóa đại liên hoa xanh lam, cùng cặp pháp kiếm âm dương bay lượn, và Tôn Nguyệt Hương hiển hiện trong hình tượng Như Lai rực rỡ trên đại bạch liên hoa. Cả hai bắt đầu khai mở phạch nhãn. Một từ trường năng lượng bao trùm lấy không gian. Hai cột ánh sáng khổng lồ, một xanh lam, một trắng muốt, phóng thẳng lên không trung, đâm xuyên qua thương khung vô tận vô biên. Việc khai mở đại thần thông cường đại của họ mạnh mẽ đến mức làm chấn động mọi tầng không gian, rung chuyển cả những nền móng sâu thẳm nhất của vũ trụ bao la. Sự chấn động huy hoàng đó lập tức kích hoạt cơ chế cân bằng của các tầng trời. Bởi vì, việc hiển lộ toàn bộ chân tướng vũ trụ cho người đang tu luyện là điều tuyệt đối cấm kỵ. Giữa không trung, một đạo hồng quang bỗng chốc lóe sáng. Một vị thần thuộc tầng vũ trụ thứ 10 uy nghi giám hạ. Vị thần này chân bước trên liên hoa huyết sắc, thân khoác áo choàng đỏ trầm u, tay trái cầm quyền trượng vàng kim, tay phải nâng một cuốn pháp điển tỏa ánh sáng đỏ rực. Trong bề ngoài ngài mang nét từ bi, nhưng thẳm sâu lại ẩn chứa một sự tàn nhẫn và yêu tà. Đây chính là vị thần được phái đến để trực tiếp ngăn chặn hai vị đệ tử tiết lộ quá nhiều thiên cơ tối thượng. Đứng trước hai luồng công trụ rực rỡ, vị thần đỏ máu cất tiếng uy nghiêm, yêu cầu hai vị tôn giả lập tức dừng tay. Ngài đưa ra một giao ước thế này: Ngài sẽ đích thân dẫn đường cho nguyên thần của hai người xuống thẳng địa ngục để gặp Ôn Kiến Quốc, giúp họ tường tận nguyên cớ của vụ án. Nhưng đổi lại có một điều kiện tuyệt đối nghiêm ngặt, đó là những thiên cơ được chứng kiến quyết không thể tiết lộ cho bất kỳ người thứ ba nào. Hiểu rõ tính nghiêm trọng của việc phá mê trước khi viên mãn, hai vị tôn giả khẽ gật đầu đồng ý. Vị thần đỏ máu liền vận thần thông, một cánh cửa lớn màu đỏ rực xuất hiện. Chỉ trong cái chớp mắt xuyên việt thời không, ba vị thần đã giáng lầm xuống địa ngục Đại Thiết Vi. Khung cảnh hiện ra trước mắt quả thật là một nỗi kinh hoàng vượt mọi sức tưởng tượng. Bao quanh họ là bức tường vạn trường sừng sững, đúc bằng vách sắt thành đồng. Bên dưới là ngọn lửa rừng rực thiêu đốt, khiến sắt đồng nóng chảy cuồn cuộn đổ xuống không ngừng. Bị giam cầm bên trong bức tường ấy là một biển khổ mênh mông, xám lạnh cấu thành từ axit, nơi vô số sinh linh đang ngụp lặng, gào thét kêu trời gọi đất trong tận cùng của sự đọa đầy thống khổ. Chứng kiến thảm cảnh ấy, nước mắt Tôn Nguyệt Hương bất giác tuôn rơi, xót xa cho những sinh linh lầm lạc. Vị thần đỏ máu liền nâng cao cuốn pháp điển trong tay. Ánh sáng uy nghiêm chiếu rọi xuống biển khổ vô biên, tạm thời xoa dịu đi nỗi đau đớn tột cùng của các tội nhân bên dưới. Bằng chất giọng vang vọng cõi u minh, vị thần gọi lớn, yêu cầu hư không tử mau mau ra khỏi biển để nói rõ nguyên cớ chịu tội. Dưới sự gia trì của vầng hào quang, từ dưới đáy biển tăm tối, một linh hồn mang đầy thương tích rách nát từ từ nổi lên mặt nước. Linh hồn tàn tạ ấy không ai khác chính là Ôn Kiến Quốc. Quỳ trước hào quang thần thánh rực rỡ của Lục Thanh và Tôn Nguyệt Hương, ông bật lên tiếng khóc thê lương tột độ. Dưới ánh sáng từ pháp điển đỏ mở ra hình ảnh vũ trụ tầng thứ 10, Ôn Kiến Quốc xót xa thú nhận nguồn gốc thật sự của mình. Trái với vỏ bọc phàm nhân, ông vốn là một vị đại thần mang danh hiệu hư không tử, ngự tại linh không thần giới ở cõi trời tầng thứ 10. Chỉ vì vô cùng ngưỡng mộ và khao khát được đắc đại pháp để tu luyện, ông đã để lòng ích kỷ lân ác, tự ý chuyển sinh xuống nhân gian mà lỡ mất cơ duyên chân chính. Nhưng để đổi lấy cơ hội hạ phàm đó, vị đại thần ấy đã buộc phải ký kết một ma ước vô cùng nghiệt ngã. Khế ước quy định, ở chốn nhân gian, ông chỉ có đúng 3 năm ngắn ngủi để đắc pháp tu luyện. Khi thời hạn 3 năm kết thúc, ông sẽ phải đón nhận một cái chết thê thảm tột cùng. Đó là bị chính con trai ruột sát hại và chặt thi thể thành 8 khúc. Cái chết hàm oan và bi thảm này thực chất được an bài như một bài trắc nghiệm vô cùng khốc liệt, dùng máu và nước mắt để đào thải những sinh mệnh không xứng đáng khỏi hàng ngũ đệ tử tu luyện.
Thế nhưng, bi kịch thật sự dẫn đến sự đọa đầy của Uông Kiến Quốc lại không nằm ở cái chết, mà nằm ở sự sa ngã chốn hồng trần. Khi đắc pháp, bản tính thần thánh thiêng liêng của Khư Không Tử đã bị quan niệm và dục vọng của con người che lấp hoàn toàn. Trong suốt 3 năm quý giá cõi nhân gian ấy, thay vì chân chính tinh tấn tu luyện, ông lại trượt dài trong những tội lỗi tăm tối, đắm chìm vào tham nhũng, quyền lực và những mối quan hệ bất chính. Chính vì làm ô uế thanh danh Đại Pháp, chúng thần đã không thể dung thứ, đẩy ông thẳng xuống địa ngục Đại Thiết Vi. Ôi, thật là một nỗi xót xa khôn cùng cho một sinh mệnh cao tầng bị mê mờ nơi trần thế. Nói về người con trai đã ra tay tàn độc với mình, Uông Kiến Quốc nghẹn ngào hé lộ một nhân quả nghiệp báo kinh khoản, rằng hôm nay chính là ngày ông phải hoàn trả nợ cũ. Trong một kiếp sống xa xưa, vì lòng tham lam tiền bạc vô đáy, chính ông đã nhẫn tâm sát hại người bạn làm ăn thân thiết, chặt thi thể thành 8 mảnh vứt đi để phi tang tội ác. Người bạn mang nỗi hàm oan năm xưa ấy, nay đã luân hồi chuyển sinh, trở thành chính đứa con trai ruột của ông trong kiếp này. Bánh xe nhân quả vô tình đã xoay vòng, đoạt lại món nợ máu đã vay, mà không sai lệch dù chỉ một ly. Giữa lúc linh hồn Uông Kiến Quốc đang đắm chìm trong nỗi xót xa ân hận, Lục Thanh dùng thần nhãn nhìn thấu sâu vào những lạp tử vi quan cấu tạo nên sinh mệnh này. Đột nhiên, một chấn động truyền khắp tâm trí Lục Thanh. Chàng kinh ngạc tột độ khi phát hiện ra một sự thật không thể tưởng tượng nổi. Bên trên những lạp tử vi vật chất thuộc vũ trụ tầng thứ 10 của Uông Kiến Quốc vẫn còn ẩn chứa tầng tầng lớp lớp những thân thể ở các cảnh giới vô cùng cao viễn. Nguồn gốc của sinh mệnh đang khóc than trước mặt họ tuyệt đối không hề đơn giản, mà nó kéo dài, xuyên việt xa hơn tầng thứ 10 rất nhiều. Nhận thức được tầm vóc trọng đại của sinh mệnh này, Lục Thanh lập tức dùng sóng ý niệm với tần số vi quan cực cao để truyền tin cho Tôn Nguyệt Hương qua mặt hoàn toàn sự cảm tri của vị thần đỏ máu. Lục Thanh quay sang, xin vị thần cho phép được trao đổi riêng tư đôi lời với người quá cố. Ngay khi vị thần vừa gật đầu, Tôn Nguyệt Hương khẽ chỉ tay. Một đóa đài bạch liên hoa khổng lồ, tỏa ánh sáng trắng thánh khiết tức thì hiển hiện, bao trùm trọn vẹn lấy linh hồn Uông Kiến Quốc. Đóa hoa vĩ đại ấy tạo thành một vùng kết giới bất khả xâm phạm, phong bế hoàn toàn ánh nhìn và pháp lực của vị thần tầng thứ 10 kia. Bên trong vùng hào quang thánh khiết của kết giới bạch liên hoa, tiếng khóc thảm thiết của Uông Kiến Quốc vang lên. Đó không còn chỉ là nỗi đau của một linh hồn đoạn ngục, mà là âm vang bi thương xuất phát từ một bản nguyên vô cùng cổ xưa, làm rung động đến vỡ vụn cả những tầng không gian vi quan sâu thẳm nhất. Đứng trước một thiên thể cự đại đang chất chứa nỗi bi ai không cùng, Lục Thanh khẽ cất lời an ủi và từ từ vận chuyển toàn bộ nội lực. Chàng chuẩn bị mở ra đại thần thông Phật nhãn tối thượng, hướng ánh nhìn vượt lên mọi giới hạn để thấu tỏ lịch sử của một vũ trụ mênh mang vô tận, không có điểm cuối. Xin mời quý vị đón xem tập tiếp theo của Thương Vũ Kiếp. Câu chuyện quý vị vừa nghe được kể lại từ nguyên tác Thương Vũ Kiếp của Chánh Kiến Net. Để đọc trọn vẹn thiên truyện, xin mời quý vị ghé thăm trang Chánh Kiến, chánh kiến.org.